Bạch Ngọc về lại thất thủy đại đội. 3 ngày nay cô ấy gần như chỉ lang thang ngoài đồng thôi, hoặc chơi với gia đình ong đen 4 con ở đội chăn nuôi. Giữa chừng, cô ấy ghé công an huyện một chuyến. Phương Mạnh quay lại, thất thủy đại đội thì ngay hôm sau đã rời đi. Chuyện lần trước anh ấy tự mình giải quyết ổ đê nhân si ke ở tỉnh Liêu Ninh gây chấn động khá lớn nên anh ấy phải về quân đoàn báo cáo. Ông nói gì? Khai hoang thị trường. Ông đừng vội kích động, nghe cháu nói hết đã. Được, cháu nói đi, bác nghe đây. Cháu về đây hôm kia chẳng phải đã nói với bác rồi sao? Là cháu được công an huyện đặc cách tuyển làm họa sĩ phác thảo tội phạm cho phòng cảnh sát hình sự. Trước đây cháu đi thành phố là để hỗ trợ kỹ thuật. Vô tình ở đó đã giúp xưởng cơ khí số 1 thành phố một việc nhỏ. Đồng thời cũng hợp tác được một vụ nhỏ với xưởng của họ. Qua mối quan hệ của xưởng trưởng xưởng cơ khí, cháu đã quen một người ở xưởng dệt. Anh ấy có thể giúp lấy được 10 chiếc máy dệt sợi cũ. Có 10 chiếc máy dệt này, chúng ta hoàn toàn có thể lập ở đội một xưởng dệt cỡ nhỏ. Còn về kênh bán hàng, bác cũng không cần lo lắng quá. Những việc này có thể để Tạ Vệ Đông và Tôn Ngọc Khê mấy người họ lo, để họ chạy việc ở huyện và thành phố. Mấy người họ dù là ăn nói xã giao, tài ăn nói giao tiếp hay học thức thì đều đủ sức gánh vác việc này. Để họ làm việc đồng áng thì quá lãng phí. Hay là để họ ra ngoài tạo thu nhập cho đội sản xuất của chúng ta. Đội thất thủy của chúng ta đồng lòng, dễ quản lý, dễ thống nhất. Đây chính là ưu điểm của đội thất thủy chúng ta. Hơn nữa, địa điểm rộng khắc, tách riêng một xưởng dệt nhỏ chắc không khó. Mà 10 chiếc máy này cũng không cần quá nhiều người, vừa không làm chậm trễ việc đồng áng, lại còn có thể thúc đẩy kinh tế của cả đội thất thủy. Quan trọng là chỉ cần xưởng dệt của chúng ta có thể mở ra, sẽ thu hút được nhiều sự quan tâm hơn từ chính quyền huyện. Sau này muốn phát triển thêm những ngành nghề phụ khác, thì việc xin chính phủ hỗ trợ chắc sẽ không khó. Con bé à, thật sự có 10 cái máy dệt sao? Thật sự có à, chỉ cần bên chú gật đầu, 3 ngày sau là có thể chuyển đến. Giá máy móc cũng không đắt lắm đâu ạ. Dù là hàng đã qua sử dụng, nhưng chất lượng máy móc cháu có thể đứng ra đảm bảo. Với lại, nếu máy móc có vấn đề gì, cháu sẽ sửa được ngay, điểm này chú cứ yên tâm tuyệt đối. Việc đại đội thất thủy làm, Ngụy Trung Bình làm việc trước giờ đều rất gọn gàng, dứt khoát, vì đã quyết định mở xưởng dệt nên không chần chừ thêm một ngày nào nữa. Sau khi bàn bạc xong chuyện xây dựng nhà máy với Bạch Nặc, liền trực tiếp triệu tập cán bộ đại đội để họp. Đã đến bước này rồi, nếu còn không đồng ý thì thật là không biết điều. Đại đội thất thủy muốn mở xưởng dệt, chuyện này đã tạo nên một làn sóng nhiệt tình trong toàn bộ đội sản xuất. Hầu như nhà nhà đều bàn tán về chuyện này. Dương hồi đầu, con đi biếu quà cho đại đội trưởng với bí thư đi, xem sau khi nhà máy xong, nhà mình có xin được một suất làm việc không? Cái này chẳng phải hơn, đi làm ruộng nhẹ nhàng hơn nhiều sao? Nghe nói còn được nhận lương nữa chứ. Đều tại Vương Mẫu đơn. Với Điêu Tiểu Yến hai đứa bị nhìn nhát dao đó cứ nhất định đòi phân chia gia sản. Tiền mà trước đây chúng ta tích cóp được cũng bị chia đi không ít. Làm gì còn tiền nhàn rỗi mà mua đồ đi biếu quà chứ. Mẹ đương nhiên cũng muốn con đi làm ở xưởng dệt. Với khả năng của con, làm quan cũng dư sức rồi. Ở nhà thế này, cứ ở mãi thế này thì hỏng hết việc của bà bối mất. Mẹ quên rồi à, chị dâu cả cũng là thanh niên trí thức mà. Chị ấy còn từng ở khu trí thức lâu như vậy nữa chứ. Mẹ bảo chị ấy về khu trí thức, tìm cô Bạch trí thức kia mà nói xem sao. Con nghe bạn con nói máy móc dùng ở nhà máy đều do Bạch Nặc mang về đó. Trước đây con đã nói con bé đó có thân thế hiển hách mà. Mẹ nói anh cả xem, lấy thanh niên trí thức mà cũng chẳng biết lấy đứa nào có ích về. Đúng là đồ vô dụng, tin chị ta thì ăn thua gì. Sao lại không được chứ? Chị ta chẳng phải cũng là thanh niên trí thức sao? Đều là thanh niên trí thức chắc chắn sẽ dễ nói chuyện hơn chúng ta. Lỡ như chị ta đi rồi, cô Bạch trí thức ngại từ chối, thì công việc chẳng phải đến tay rồi sao? Có những người có suy nghĩ như vậy, không phải là số ít. Nhưng mà chưa kịp để mấy người này hành động thì cái loa của đội sản xuất đã vang lên. Tôi là đại đội trưởng Ngụy Trung Bình đây. Giờ có một thông báo quan trọng này. Sắp tới, đội thất thủy mình sẽ xây nhà xưởng, rồi sẽ trực tiếp tuyển công nhân luôn. Yêu cầu tuyển là phải có kỹ năng dệt cơ bản nha. Ai đăng ký cũng phải thi tuyển sàng lọc hết. Chị ai đạt yêu cầu mới được vô làm nha. Thế nên mấy cái đứa mà tính đi cửa sau, chạy trọt quan hệ thì im ngay đi. Toàn dân trong đội, ai chả biết tòng ai rồi. Đừng có mà bày ra mấy trò vô ích đấy. Tôi nói cho mà nghe đây, nhà máy dệt tuyển công nhân là phải thi tuyển đó. Đứa nào mà dám đi cửa sau vào nhà máy mà bị tôi phát hiện thì trực tiếp hủy bỏ suất làm của cả nhà chúng nó, và sẽ không bao giờ tuyển lại đâu. Thôi, vậy nha. Lịch thi tuyển sẽ thông báo sau khi các sếp bên đội sản xuất bàn bạc nhà máy
Dệt chỉ tuyển công nhân dệt bình thường thôi. Còn bộ phận bán hàng thì trực tiếp do Tạ Vệ Đông cùng Tôn Ngọc Khê và Tần Tuyết Hoa và mấy tri thức trẻ khác đảm nhiệm. Phòng nhân sự thì sẽ lo điều phối, quản lý toàn bộ nhân sự của nhà máy dệt, cũng như quản lý kho và đăng ký đó. Còn Bạch Nặc với Phương Mãnh thì được ghi tên ở phòng kỹ thuật. Giám đốc nhà máy Bạch Nặc đã trực tiếp tiến cử Ngụy Kiện, con trai thứ hai của Ngụy Kiến Quốc. Phó giám đốc là Lô Văn Minh, con trai thứ hai của Bí thư Lô. Sau khi mọi thứ đâu vào đấy, nhà máy dệt Thất Thủy chính thức khởi công xây nhà xưởng. Tranh thủ cơ hội này, Bạch Nặc đã lén lút biến mất 3 ngày. Ngay ngày thứ hai sau khi anh ấy về, phó trưởng ban tuyên truyền của một thành phố thuộc tỉnh Liêu Ninh bị phát hiện đã đăng xuất tại nhà riêng. Nghe đồn cách đăng xuất thảm khốc lắm, nhìn ghê cả người. Ngay cả mấy anh điều tra khi đến nơi cũng đứng hình mất một lúc. Tiếc là vụ án này vẫn chẳng có tí manh mối nào. Cuối cùng lại một lần nữa thành vụ án treo. Con cuối cùng cũng về rồi, Tiểu Bát đấy à. Con đã cao to, vạm vỡ thế này rồi, luyện tập tốt đó. Xem ra 10 mấy năm nay con đã dồn công sức. Chú ơi, cháu chẳng phí hoài một ngày nào đâu. Cháu luôn nhớ những lời chú nói với cháu trước khi rời nhà. Đàn ông con trai phải sống cho đáng mặt đàn ông. Không chỉ phải bảo vệ quê hương đất nước, mà còn phải bảo vệ tốt gia đình mình. Cháu luôn khắc ghi câu đó nên đã cố gắng học tập, cố gắng luyện võ. Bây giờ cháu là một cảnh sát hình sự thuộc hệ thống công an. Tốt lắm, giỏi lắm. Thôi, chuyện khác nói sau. Chú phải đi tìm người trước đã. Chú ơi, có chuyện gì về rồi nói sau ạ. Chú về nhà trước đi. Chú ơi, lúc cháu đến, ông nội đã dặn dò kỹ lắm. Nhất định phải đưa chú về nhà gặp ông trước. Với lại, ông còn nói chú sẽ không tìm được người đâu. Chú cứ về gặp ông trước, ông sẽ cho biết người đó ở đâu. Con đứng ngẩn ra đó làm gì? Nhanh về nhà đi. Ô, đến đây, đến đây. Con đã về an toàn rồi, cha ơi. Con về rồi, con không sao cả. Trên người cũng không có vết thương nghiêm trọng nào. Mấy chuyện khác lát nữa mình nói sau. Vợ con đâu rồi? Con phải đi tìm cô ấy. Về mặt ông Trúc trầm lặng. Nhìn, đứa con trai út 10 mấy năm không gặp này. Sao vậy? Có phải cô ấy đã tài giá rồi không? Thằng khốn kiếp nào đã quyến rũ vợ con đi mất? Cha đừng giận cô ấy mà. Bao nhiêu năm rồi, chắc chắn có không ít người đã nói ra nói vào, chắc chắn không phải lỗi của cô ấy. Vừa dứt lời, Trúc Khải Hoàn thậm chí không muốn nghe ông cụ nói thêm một lời nào. Quay người bỏ đi. Khoan đã, con đi đâu đấy? Quay lại đây. Con đi làm thủ tục giải ngũ. Cha đừng hòng khuyên con. Vô ích thôi, con vì đất nước này, vì danh dự của gia tộc họ Trúc chúng ta đã hy sinh 10 mấy năm thanh xuân của hai vợ chồng con. Con thấy đủ rồi. Con là con trai thứ hai nhà họ Trúc, xứng đáng với đất nước, xứng đáng với nhân dân, càng xứng đáng với mọi lời dạy dỗ của cha và mẹ năm xưa. Người duy nhất con có lỗi là cô ấy. Từ nay về sau, con chỉ muốn ở bên vợ mình mà sống thôi. Con bây giờ, con sẽ đi cướp vợ con về. Nếu bố thấy con làm mất mặt nhà họ Chu thì cứ đợi con đi rồi lập tức đăng báo, từ mặt con cũng được. Con tuyệt đối không oán trách nửa lời. Bố yên tâm, nếu nhớ con sẽ lén về thăm bố mẹ. Về đây, ngồi xuống. Bố, con xin bố đấy, con không muốn làm lính nữa. Bố cho con đi giải quyết thủ tục xuất ngũ, xong xuôi con sẽ đi tìm vợ con. Vợ chồng con có thể đến Cảng Thành hay đi bất cứ đâu. Bố yên tâm, con tuyệt đối sẽ không làm bố mất mặt đâu. Chu Khải Hoàn, con rõ ràng biết Y Mạn không phải người như vậy mà. Con bé đó từ nhỏ đã rất cứng đầu rồi, tính khí đã quyết là phải làm bằng được. Bình tĩnh lại nghe bố từ từ nói có được không? Không được, con không muốn. Bố cho con đi đi. Con phải đi tìm vợ con. Chúng con đã hứa rồi, cô ấy sẽ đợi con về. Con cũng vậy, con đã cố gắng sống sót trở về. Giờ nhiệm vụ của con xong rồi, con cũng sống sót trở về rồi. Vợ con chắc chắn đang đợi con rồi. Chu Khải Hoàn, Lão Thất, Lão Bát, giữ chú của tụi con lại. Hai anh em Chu Báo và Chu Quốc vừa vào đã nghe ông nội hét lớn, không kịp nghĩ ngợi gì, họ đã nhào tới Chu Khải Hoàn. Nếu mày thật sự muốn đăng xuất thì bố đây cũng chiều mày. Mày muốn làm gì thì làm. Nhưng mày ngay cả con cái mình cũng không cần nữa sao? Nhưng Y Mạn đã bất chấp an nguy của mình, đau đớn ròng rã một ngày một đêm để sinh ra đứa con gái đó. Con gái đó mày thật sự không cần nữa sao? Một câu của lão gia Chu cuối cùng cũng khiến Chu Khải Hoàn bình tĩnh lại. Cũng có thể là hoàn toàn đơ ra. Anh ta chưa từng nghĩ rằng anh và vợ mình lại sẽ có một đứa con. Dù sao thì hồi đó họ mới cưới nhau được vài ngày đã nhận được nhiệm vụ mật. Anh Bảy, chúng mình có con rồi ư? Không đúng mà. Chú ấy cưới từ khi nào thế? Sao con lại không biết gì hết? Thì mày đâu rồi? Chẳng lẽ thì mày tái hôn sao? Đừng nói linh tinh, chuyện của thì mấy, đừng nói bậy. Cô ấy không tái hôn, cô ấy đã hy sinh. Gì cơ? Không đúng, nếu con đã có một cô em gái thì sao con lại chẳng biết gì cả? Thật ra cũng không trách Trúc Quốc ngạc nhiên như vậy.
Chuyện là không có con gái đã thành nỗi lòng của toàn thể nhà Trúc. Vợ chồng Trúc lão gia tử sinh được 5 người con trai. Lão phu nhân mong con gái mà không được, bèn gửi gắm hy vọng vào đời cháu. Ai ngờ 5 cô con dâu liên tiếp sinh ra 8 người cháu trai. Rồi thì cả nhà đều tin rằng gen nhà Trúc có độc, không ai dám sinh tiếp nữa. Cháu có em gái rồi. Cuối cùng cháu cũng có một cô em gái thơm tho, mềm mại, nào đáng yêu. Số tiền tiêu vặt cháu đã tiết kiệm bao nhiêu năm nay, cuối cùng cũng có thể đi mua váy nhỏ và kẹp tóc nhỏ cho em. Đợi em gái về, cháu nhất định sẽ bảo vệ em thật tốt. Không ai được bắt nạt em gái cháu. Quả nhiên, bao nhiêu năm luyện tập không phí hoài. Không phí hoài chút nào. Trúc Bá nhìn Tiểu Bát ngây thơ, lòng trăm mối ngổn ngang. Khải Toàn à, ta biết con đang đau lòng và càng khó chấp nhận sự ra đi của Ý Mạn. Nhưng con phải nghĩ kỹ, con còn có một đứa con gái. Ý Mạn đã khó khăn vạn phần mới sinh ra đứa bé đó. Con thật sự nhẫn tâm sao, để đứa bé đó sau khi mất mẹ rồi lại không có cả cha nữa sao? Chuyện con và cô ấy kết hôn năm xưa đã bị giữ kín, chỉ có một số ít người biết. Vì vậy, bên ngoài đều nghĩ Y Mạn chưa kết hôn mà có thai. Dù không ai dám nói gì trước mặt, nhưng sau lưng thì lời ra tiếng vào không ít. Hai mẹ con cô ấy vì chuyện này đã phải chịu bao nhiêu ấm ức. Con hẳn có thể nghĩ ra mà. Nhưng Y Mạn chưa bao giờ trách con vì nhiệm vụ của con đặc biệt. Gia đình Trúc chúng ta không sợ, cùng lắm là đang xuất thôi, nhưng không thể liên lụy đến mẹ con họ. Nên bấy nhiêu năm nay ta căn bản không dám nhận đứa bé đó. Ta nghĩ mẹ con hẳn cũng đã đoán ra rồi, nhưng vì sự an toàn của hai mẹ con họ, bà ấy đã không nói gì, thậm chí không hỏi một câu. Nhưng dù là như vậy cũng không thể phủ nhận nhà Trúc chúng ta nợ hai mẹ con họ quá nhiều. Giờ người làm cha đã trở về rồi, nhà Trúc chúng ta cuối cùng cũng có thể quang minh chính đại đón đứa bé về, chăm sóc thật tốt, bảo vệ con bé thật tốt rồi. Cơ hội này, ông với má con đã đợi dòng dã 16 năm trời rồi, lẽ nào con đành lòng bỏ mặc con bé ư? Trúc Khải Hoàn, đó là con gái của con gái ruột của con, là bảo bối mà má con đã để lại cho con đấy. Con thật sự đành lòng bỏ mặc con bé sao? Thấy Trúc Khải Hoàn mãi cúi đầu không nói lời nào, vốn dĩ đã kìm nén cơn giận, giờ ông ấy càng tức hơn, liền đứng bật dậy, trực tiếp mắng Trúc Khải Hoàn, ông đây chỉ nuôi dạy được một thằng vô dụng, không có trách nhiệm như mày thôi sao? Mày không sợ sau này xuống dưới đó Y Mạn không nhận con sao? Lúc đó nếu cô ấy hỏi con về đứa con gái bảo bối của cô ấy thì sao? Con sẽ trả lời thế nào? Con tự nhìn xem đi. Con bé đó từ nhỏ sức khỏe đã không tốt. Vì chuyện này, Bạch Gia và Chu Gia đã không ít lần vắt óc tìm cách. Ông cũng chỉ mới biết cách đây mấy hôm thôi. Thì ra mà con, thật ra sau lưng cũng đã nhờ vợ của Lão Phương luôn âm thầm giúp đỡ. Con bé đó trước khi xuống nông thôn cuối cùng cũng đã khỏe lại. Nhưng rồi ông thấy cứ có gì đó không ổn. Con bé bên ngoài thì cười nói vui vẻ, như một đứa trẻ vô tư, nhưng trong lòng thì vẫn luôn ông dự ý định trả thù cho mà nó. Bên cạnh lại có Phương Gia và hai người vô pháp vô thiên nhà Bạch Gia giúp đỡ, thì mấy chuyện này cũng chẳng sao. Bọn người đó vốn dĩ đã đáng bay màu rồi. Nhưng mà con nhìn mấy tấm ảnh kia xem, con bé mới có 16 tuổi mà những thủ đoạn tàn nhẫn đó, dù là những người như ông đây đã chứng kiến bao cảnh đăng xuất, cũng chưa chắc đã làm được như thế. Chúng ta không thể cứ để con bé tiếp tục như vậy. Việc này sẽ hủy hoại con bé mất. Ban đầu, để chuyển hướng ánh mắt mọi người khỏi con bé, vợ chồng Bạch Gia đành phải gửi con bé cho cái nhà, để rồi cái nhà đó, lũ khốn nạn đó đã hành hạ con bé dòng dã 2 năm trời. Con bé phải chịu cảnh đó rét. Hết lần này đến lần khác bị chửi rủa. Chúng ta đã quá có lỗi với con bé rồi. Nhưng mấy lão già như ông đây, con có thể bảo vệ con bé được bao lâu nữa chứ? Con yên tâm sao? Con yên tâm bỏ mặc bảo bối mà má con đã sinh ra cho con sao? Con thật sự đành lòng bỏ mặc con bé sao? Người đàn ông đang ngồi cứng đờ trên ghế cuối cùng cũng động đậy, mở túi tài liệu bằng giấy da bò, cầm lấy tờ trên cùng, nhìn cô bé cười tươi rói trong ảnh. Đôi mắt cay xè của anh cuối cùng cũng không kìm được mà ướt đẫm. Anh ấy tên là Bạch Nặc. Đó là sau khi anh cầu hôn vợ. Trong lúc hưng phấn, anh thậm chí còn nghĩ ra tên con là Nặc. Nặc là lời hứa trọn đời của anh với vợ, sẽ không bao giờ lìa xa, không bao giờ phản bội, không bao giờ phụ lòng. Con của họ sẽ là người quan trọng nhất. Vì vậy, anh đã đặt tên là Bạch Nặc. Nhà máy dệt của đại đội Thất Thủy, dưới sự chỉ đạo của đại đội trưởng và bí thư cùng bắt tay nhau, cuối cùng đã được xây xong. Địa chỉ được chọn là kho cũ phía sau trụ sở đại đội. Bạch Nặc ra ngoài một chuyến, mang về 10 chiếc máy dệt và bán cho đại đội Thất Thủy với giá 1.000 tệ một chiếc. Nhưng 10 chiếc máy đó, anh chỉ lấy 8.000 tệ. 2.000 tệ còn lại anh góp vốn vào nhà máy dệt Thất Thủy, lấy 5% cổ phần. Tạ Vệ Đông, Du Kim, Tôn Ngọc Khê, Sao Tiên Hoa, Tần Tuyết Hoa, 5 người họ cùng góp 1.000 tệ, chiếm chung 1% cổ phần.
Phương Mãnh để theo kịp bước chân người yêu của mình, cũng gọi điện về bảo Bạch Nặc từ sổ tiết kiệm của anh ấy rút 1.000 tệ ra để đầu tư, chiếm 1% cổ phần. Sau khi tiền đã về đủ, Bạch Nặc liền đi kéo máy móc về, tiện thể liên hệ với giám đốc nhà máy cơ khí thành phố. 3 ngày sau, nguyên liệu đã về đủ, Bạch Nặc lái xe đi trở về. Nhà máy dệt của đại đội Thất Thủy cuối cùng cũng chính thức thành lập. Mọi người giữ im lặng, 2 ngày nay mọi người cũng thấy rồi đấy. Nhà máy dệt của đại đội Thất Thủy chúng ta đã liên tục nhập về 10 chiếc máy dệt. Nguyên liệu cũng nhờ Bạch Tri Thức Trẻ mà nhập được một lô hàng thành công. Bây giờ chỉ còn thiếu công nhân thôi. Giờ tôi sẽ nói qua các vị trí cần tuyển trong nhà máy. Mọi người có thể dựa vào sở trường của mình để tham gia sát hạch cho nhà máy dệt Thất Thủy. Vị trí cần tuyển gồm một quản lý kho, 2 bảo vệ làm 2 ca, 20 nữ công nhân dệt. Đại đội trưởng, sao cái xưởng lớn thế này mà chỉ cần ít người vậy ạ? Làng mình trừ mấy đứa nhỏ và người già ra thì vẫn còn cả mấy trăm người nữa mà. Chỗ này sao đủ chia đây à? Đúng vậy, nghe nói là hậu cần và phòng kinh doanh đều chia cho trí thức trẻ hết rồi. Dựa vào đâu chứ? Chúng ta còn chẳng đủ chia nữa là. Đúng vậy. Đại đội trưởng, dù cho mấy cái máy đó là cô Bạch trí thức trẻ mang đến thì cũng không thể cho mấy trí thức trẻ đó mở cửa sau lớn đến vậy chứ. Đây là xưởng của đội Thất Thủy chúng ta mà. Chúng ta cũng phải ưu tiên người nhà mình trước chứ. Tất cả im mồm hết. Dựa vào đâu mà mấy người đó nhẹ nhàng là có được vị trí ở phòng kinh doanh? Ai cũng là trí thức trẻ cả. Chỉ là tôi xui xẻo vớ phải cái nhà họ Lưu vô dụng này thôi. Dù thế nào đi nữa, hôm nay tôi phải nhân cơ hội này khiến đại đội trưởng cho tôi một vị trí. Một lũ thần kinh không nhìn rõ tình hình. Mấy người có gì mà bất mãn? Cái xưởng dệt Thất Thủy của chúng ta chỉ lớn thế này thôi, chỉ có thể đặt 10 máy dệt, mà đến giờ vẫn còn nợ tiền của cô Bạch Trí Thức Trẻ mấy cái máy nữa đây này. Lấy đâu ra nhiều máy dệt thế chứ? Hơn nữa, tiền còn chưa kiếm được mà đứa nào đứa nấy đã nghĩ đến việc cho người nhà vào là sao? Cho nhiều công nhân như vậy vào, muốn nhà máy nuôi không mấy người à? Mơ mộng cái gì thế hả? Xưởng dệt của chúng ta chỉ có 10 máy dệt, nhiều nhất cũng chỉ cần 20 nữ công nhân thôi. Những người còn lại thì ngoan ngoãn cho bố, ai việc nấy mà làm đi. Bây giờ đội Thất Thủy của chúng ta khó khăn lắm mới có được một cái xưởng. Đứa nào mà dám giở trò sau lưng bố thì đừng trách bố đuổi cả nhà chúng nó ra khỏi đội Thất Thủy. Cái lũ thối tha. Đội Thất Thủy chúng ta không phải dạng vừa đâu. Mọi người trong đội đều biết rõ tính cách của đại đội trưởng họ. Chỉ cần Ngụy Trung Bình mà thực sự nổi giận, không ai là không sợ ông ấy đâu. Mà đã ra tay thì tác động vật lý thật đấy. Ai tới khuyên cũng vô ích. Mấy đứa vừa nãy còn nhảy nhót tưng bừng, giờ thì im re hết rồi. Lão đây bây giờ cần mấy người này. Mấy người có nói trời nói đất cũng vô dụng thôi. Với lại, tôi cũng biết mấy người không phục chuyện bộ phận bán hàng toàn là trí thức trẻ. Vậy thì chúng ta hãy nói rõ ràng về điều này. Thứ nhất, bộ phận bán hàng cần đối ngoại, cần đưa sản phẩm của xưởng ta sản xuất ra để bán đi. Dù là kênh phân phối hay mua nguyên vật liệu, tất cả đều cần bộ phận bán hàng thực hiện. Những việc này đều cần nhân viên bộ phận bán hàng đi đến huyện, đến thành phố, thậm chí là đến tỉnh để tìm kiếm và giao thiệp. Cuối cùng là đạt được thỏa thuận. Nào, lão đây hỏi mấy người, những việc này đứa nào làm được? Nếu cho mấy người chạy một chuyến lên thành phố, đường thì còn chả biết đi cho rõ, còn đòi đàm phán công việc nữa à? Rồi từng đứa một gặp mấy ông lãnh đạo nhà máy lớn ấy, chắc là đến lời nói cũng nói không rõ ràng thì làm sao mà đàm phán. Mấy người có hiểu cách bắt chuyện, gây dựng quan hệ với người ta không? Chỉ giỏi ở đây mà nhảy nhót với lão đây. Đồ tầm nhìn hạn hẹp. Ngụy Trung Bình thấy hầu hết những người nhảy nhót đều đã ngoan ngoãn, chỉ là vẫn còn vài trường hợp ngoại lệ, trong đó có Lưu Khánh Vinh cùng với Vương Mẫu đơn tự cho mình là xuất sắc và cái thằng em vớ vẩn này, cái lão già kia và con dâu cả kia. Mấy người không phục thì nói đi, đặc biệt là Lưu Khánh Vinh, ngày nào cũng không làm được việc gì ra hồn, ăn thì không biết đủ, mày ngoại trừ bám víu cha mẹ, lợi dụng chị dâu ra, mày còn có bản lĩnh gì? Đừng tưởng người khác không biết nhé. Đi thi ở mấy xưởng trong huyện đó, mày có lần nào đậu đâu, học hết tiểu học mất 8 năm. Thi chuyển cấp lên trung học cơ sở, 3 môn mày thi được 10 mấy điểm về mà mày nghĩ người ta không biết sao? Đó là bà già mày cầm tiền đi giở trò vạ vật. Mày mới có cơ hội được học trung học cơ sở, kết quả thì sao? Học 5 năm mà còn chưa tốt nghiệp, cuối cùng vẫn phải là cha mẹ mày bỏ tiền ra. Cũng là hiệu trưởng người ta thật. Sự thật không muốn mất mặt nên mới cấp bằng tốt nghiệp cho mày. Bây giờ mày còn mặt mũi nào đến trước mặt tao mà khoe cái đầu óc đấy? Mày tự tin từ đâu ra thế? Còn về Vương Trí Thức Trẻ, mày cũng đừng ngày nào cũng kệ mình là người thành phố mà. Người thành phố thì nhiều đấy. Mày nghĩ ai cũng giống ai à? Có khối người thành phố còn chẳng bằng dân làng tao. Mấy cái chuyện mày làm trước đây ấy đúng là phá hoại. Phòng kinh doanh quan trọng như thế, không thể nào để mày vào được. Các người chẳng phải vẫn luôn thắc mắc đại đội bộ mình đâu ra lắm tiền mà một lúc mua tận chục cái máy dệt thế? Bây giờ tao nói thật cho các người biết, đại đội bộ mình tổng cộng chỉ có 3.000 tệ. Số tiền này là mấy năm nay tao với thư ký Lô từng chút một tích cóp, mà có trong đó có không ít tiền là đi chợ công xã bán đồ kiếm được, còn một phần là hàng năm vào
Dừng đi săn rồi đổi ở công xã. Số tiền còn lại ấy đều là do Bạch Tri Thức Trẻ họ tự bỏ tiền ra đầu tư vào. Bạch Tri Thức Trẻ đầu tư 2.000, Phương Tri Thức Trẻ gọi điện về đầu tư 1.000, Tạ Tri Thức Trẻ, Do Tri Thức Trẻ, Tôn Tri Thức Trẻ, Siêu Tri Thức Trẻ, Tần Tri Thức Trẻ gộp lại đầu tư 1.000. Cuối cùng còn nợ người ta 3.000 tệ nữa đấy. Đợi sau khi xưởng dệt có lợi nhuận rồi mới chia ra mà trả lại. Không thì các người nghĩ cái xưởng dệt xây dựng kiểu gì? Dựa vào mấy cái ích kỷ, chỉ biết vơ vét lợi lộc về nhà mình. Mấy cái đồ phá hoại như các người đừng nói tao thiên vị. Không bánh các người, xưởng dệt mình vẫn còn nợ người ta 3.000 tệ tiền máy móc. Các người có bản lĩnh thì cũng như mấy Tri Thức Trẻ kia, bỏ tiền ra đầu tư vào nhà máy đi. Ai có năng lực thì đi làm ở nhà máy, không có năng lực thì cũng đừng đến phá hoại xưởng dệt của mình. Cứ ngoan ngoãn, đợi cuối năm chia tiền là được rồi. Mà này, mình phải nói rõ trước, đừng có mấy cái lặt vặt mang ra làm khó người khác. Ít nhất cũng phải 500. Ai có ý định thì cứ ra hậu cần xí nghiệp mà đăng ký nhé. 500. Đại đội trưởng, sao đến lượt tụi tôi lại 500 chứ? Vậy Tôn Ngọc Khê và Triệu Tiên, Hoa cùng mấy người kia cộng lại mới có 1.000. Ông không thiên vị à? Mấy vị Trí Thức Trẻ đó 5 người gom tiền góp chung 1.000 tệ. Cũng nói là 5 người đó cùng nhau chiếm 1% cổ phần. Còn về việc chia tiền sau khi chia cổ tức thì thế nào? Đó là chuyện riêng của họ rồi. Mấy người có bản lĩnh thì cũng đi tìm người gom tiền chung đi. Thế là những người làm ầm ĩ bên dưới im bặt. Cuối cùng, những người ký hợp đồng góp vốn là chỉ còn lại gia đình Thiết Kim Hoa, gia đình Diêu Hồng của. Nhị phòng nhà họ Ngụy là Ngụy Trung An, anh em họ Ngụy Trung Phúc và đại phòng nhà họ Lô là Lô Văn Hóa. Vợ chồng Mộ Như Quân cùng với anh cả nhà họ Ngụy là Ngụy Cương và vợ chồng anh ấy. Không ngờ khoản nợ 3.000 tệ này chưa đầy 3 ngày đã gom đủ hết. Nhà máy dệt của đại đội Thất Thủy, dưới sự hợp tác của đại đội trưởng và bí thư, với sự hợp lực của họ, cuối cùng cũng đã xây dựng xong. Địa điểm được chọn là kho cũ phía sau trụ sở đại đội. Bạch Nặc ra ngoài một chuyến, đem 10 chiếc máy dệt đó về, bán với giá 1.000 tệ mỗi chiếc cho đại đội Thất Thủy. Tuy nhiên, 10 chiếc máy móc đó cô ấy chỉ lấy 8.000 tệ. 2.000 tệ còn lại thì góp vốn vào nhà máy dệt Thất Thủy, lấy 5% cổ phần. Tạ Vệ Đông, Du Kim, Tôn Ngọc Khê, Triệu Tiên, Hoa, Tần Tiết Hoa, 5 người đó cùng nhau góp 1.000 tệ, cùng chiếm 1% cổ phần. Phương Mãnh để theo sát bước chân của người yêu, cũng gọi điện về nhờ Bạch Nặc lấy từ cuốn sổ tiết kiệm của anh ấy 1.000 tệ ra để đầu tư, chiếm 1% cổ phần. Sau khi tiền đã về đủ, Bạch Nặc liền đi lấy số máy móc về, tiện thể đưa cho giám đốc nhà máy cơ khí thành phố liên hệ một chút. 3 ngày sau, nguyên liệu về đầy đủ, Bạch Nặc lái xe đi lấy về. Nhà máy dệt của đại đội Thất Thủy cuối cùng cũng chính thức được thành lập. Mọi người trật tự nào, mấy hôm nay mọi người cũng thấy rồi. Nhà máy dệt của đại đội Thất Thủy chúng ta đã lần lượt nhập về 10 chiếc máy dệt. Nguyên liệu cũng đã được nhập về thành công một lô thông qua Trí Thức Trẻ Bạch Nặc. Giờ chỉ còn thiếu công nhân nữa là xong. Giờ tôi sẽ nói qua về những vị trí cần người trong nhà máy. Mọi người có thể dựa vào sở trường của mình để tham gia sát hạch nhé. Nhà máy dệt Thất Thủy sẽ tuyển một quản lý kho, 2 bảo vệ chia ca, 20 nữ công nhân dệt. Đại đội trưởng, cái nhà máy lớn vậy sao chỉ cần có từng đó người thôi? Làng mình ngoài trẻ con và người già ra vẫn còn mấy trăm người nữa cơ mà. Chia sao đủ được chứ? Đúng rồi, nghe nói cái bộ phận hậu cần với phòng kinh doanh đều giao cho mấy Trí Thức Trẻ rồi. Tại sao chứ? Người nhà mình còn chưa đủ chia nữa là. Phải đó. Đại đội trưởng, dù mấy cái máy đó là do Trí Thức Trẻ Bạch Nặc mang về, cũng không thể ưu ái cho mấy người Trí Thức Trẻ như thế được. Đây là nhà máy của đại đội Thất Thủy chúng ta, nên chúng ta phải ưu tiên người nhà mình trước chứ. Im mồm hết đi, dựa vào cái gì mà mấy người đó lại có thể dễ dàng có được vị trí ở phòng kinh doanh vậy chứ? Ai cũng là Trí Thức Trẻ thôi, chẳng qua là mình xui xẻo mắc phải một gia đình vô dụng như nhà họ Lưu thôi. Dù thế nào đi nữa, hôm nay tôi phải nhân cơ hội này để bắt đại đội trưởng phải cho tôi một vị trí. Cả một lũ thần kinh không nhìn rõ tình hình. Mấy người có gì mà bất mãn chứ? Nhà máy dệt Thất Thủy của chúng ta chỉ có lớn thế này thôi, chỉ có thể mượn được 10 cái máy dệt. Thậm chí như vậy, chúng ta còn đang nợ tiền của mấy cái máy móc đó nữa đây này. Lấy đâu ra nhiều máy dệt đến thế? Với lại, tiền còn chưa kiếm được đâu nhé. Đứa nào đứa này cứ nghĩ đến việc cho thêm người nhà vào là sao hả? Cho thêm nhiều công nhân vào như thế, muốn nhà máy nuôi không mấy người à? Mơ mộng cái gì đấy? Xưởng dệt của chúng ta chỉ có 10 máy dệt thôi, nhiều nhất cũng chỉ cần 20 nữ công nhân thôi. Những người còn lại thì tự giác mà. Ai làm gì thì làm đi. Bây giờ, đội Thất Thủy của chúng ta mãi mới có được một cái xưởng. Đứa nào mà dám giở trò sau lưng ông đây thì đừng trách ông đây sẽ đuổi cả nhà chúng nó ra khỏi đội Thất Thủy. Mấy cái đồ chó má này, đội Thất Thủy của chúng ta không chấp. Cả đại đội đều rõ tính khí của đại đội trưởng. Cứ mỗi lần Ngụy Trung Bình thật sự nổi nóng là chẳng ai không sợ cả. Cái lão này mà đã ra tay là đánh thật đấy. Ai đến can cũng vô dụng. Lần này
Mấy người vừa nãy còn nhảy tưng tưng giờ in re rồi. Nữ công nhân bây giờ chỉ cần bấy nhiêu người thôi. Các người có nói trời nói đất cũng vô ích. Ngoài ra, tôi cũng biết các người không phục. Chuyện phòng kinh doanh toàn là trí thức trẻ. Thế thì chúng ta hãy nói rõ hơn về điều này. Thứ nhất, phòng kinh doanh cần đối ngoại, giao dịch với bên ngoài. Cần phải đưa sản phẩm của nhà máy sản xuất ra đem bán đi. Dù là kênh xuất hàng hay mua nguyên vật liệu. Những thứ này đều cần phòng kinh doanh đi hoàn thành. Những việc này đều cần nhân viên phòng kinh doanh đi. Đến huyện, đến thành phố, thậm chí là đến tỉnh mà tìm. Để giao tiếp và cuối cùng đạt được thỏa thuận. Nào, ông đây hỏi các người. Những việc này, ai trong các người làm? Nếu mà bảo các người chạy một chuyến lên thành phố, đừng còn ép nhà nó biết đi nữa là... Thì làm sao mà đàm phán công việc được? Rồi từng người một, khi gặp lãnh đạo của mấy cái nhà máy lớn đó, chắc là sợ đến nói còn chẳng nên lời thì làm sao mà đàm phán. Các người có biết cách bắt chuyện, tạo mối quan hệ với người ta không? Chỉ biết đứng đây nhảy nhót với ông đây thôi. Đồ thiển cận, Ngụy Trung Bình thấy những kẻ làm loạn đã ngoan ngoãn rồi, nhưng vẫn còn vài trường hợp ngoại lệ. Trong đó có Lưu Khánh Vinh. Và Vương Mẫu đơn tự cho mình là giỏi giang. Sao hả? Cái lão già đó và con heo này kia. Các người không phục à? Cứ nói thẳng đi. Lưu Khánh Vinh, cả ngày mày làm cái gì cũng không xong. Ăn gì cũng chẳng biết đủ. Mày ngoài việc nhìn cha mẹ, ngoài anh chị ra, mày còn có tài cán gì? Đừng tưởng người khác không biết nhé. Mấy lần đi thi vào mấy nhà máy trong huyện, mày có lần nào thi đỗ đâu. Một cấp 1 mà học tận 8 năm. Thi chuyển cấp 3 môn, mày được có 10 mấy điểm về. Mày tưởng không ai biết chắc. Đấy là do mẹ mày cầm tiền đi giở trò ăn vạ. Mày mới có cơ hội học cấp 2. Kết quả thì sao? Học 5 năm rồi vẫn chưa tốt nghiệp được. Cuối cùng vẫn phải là bố mẹ mày bỏ tiền ra. Cũng là do hiệu trưởng người ta thực sự không thể mất mặt thêm được nữa, nên mới cấp bằng tốt nghiệp cho mày đấy. Giờ mày còn mặt mũi nào đến trước mặt tao mà khoe cái đầu óc đó? Mày lấy đâu ra sự tự tin vậy? Còn về Vương trí thức trẻ, mày cũng đừng ngày nào cũng y mình là người thành phố mà làm càn. Người thành phố thì nhiều lắm. Mày nghĩ ai cũng như ai à? Có nhiều người thành phố còn chẳng bằng dân làng tao đâu. Cái phòng tiếp thị trước đây mày làm đó toàn gây chuyện linh tinh. Chỗ quan trọng như vậy không đời nào để mày vào đâu. Mấy người không phải vẫn luôn tò mò đội sản xuất của chúng ta lấy đâu ra lắm tiền thế mà một phát bạch trí thức trẻ mua về hẳn 10 cái máy dệt, đúng không? Giờ tôi nói thật cho mấy người biết nhé. Đội sản xuất của chúng ta tổng cộng chỉ có 3.000 tệ thôi, mà số tiền đó là bao năm qua tôi và bí thư Lư chắc chiêu từng chút một mà có được. Trong đó còn không ít tiền là do bán đồ sinh hoạt ở xã mà kiếm được, còn một phần nữa là do hàng năm vào núi săn bắn đồi ở xã. Số tiền còn lại đều là Bạch trí thức trẻ và mọi người đã dùng tiền túi của mình để đầu tư đấy. Bạch trí thức trẻ đầu tư 2.000, Phương trí thức trẻ gọi điện về đầu tư 1.000, Tạ trí thức trẻ, Do trí thức trẻ, Tôn trí thức trẻ, Siêu trí thức trẻ, Tần trí thức trẻ cộng lại đầu tư 1.000. Cuối cùng còn nợ người ta 3.000 tệ nữa đấy. Đợi nhà máy dệt có lợi nhuận rồi mới chia ra trả lại. Nếu không thì mấy người nghĩ cái nhà máy dệt này xây bằng gì? Dựa vào mấy người ích kỷ, chỉ biết đòi lợi lộc cho bản thân mà làm dối. Lưu phá hoại cũng đừng có nói tao thiên vị. Không đứng về phía tụi mày như vậy thì nhà máy dệt của chúng ta còn nợ người ta 3.000 đồng tiền máy móc. Tụi mày có bản lĩnh thì cũng như mấy bạn trí thức kia, mang tiền ra góp vào nhà máy đi. Ai có năng lực thì đi làm ở nhà máy, còn không có năng lực thì cũng đừng đến phá hoại nhà máy dệt của chúng ta. Cứ thế ngoan ngoãn đợi cuối năm chia tiền là được rồi. Mà này, mình phải nói trước nha, đừng có lát nhát mang ra làm xấu mặt người ta. Ít nhất cũng phải 500. Ai có ý định thì có thể đến hậu cần nhà máy để đăng ký. Gì mà 500? Đội trưởng dựa vào đâu mà đến lượt chúng tôi lại là 500 chứ? Thế Tôn Ngọc Khê và mấy người kia cộng lại mới có 1.000. Ông đây còn không phải là thiên vị à? Mấy bạn trí thức kia 5 người gom tiền góp được 1.000 đồng. Cũng nói 5 người cùng chiếm 1% cổ phần. Còn tiền sau khi chia cổ tức sẽ chia như thế nào thì đó là chuyện của họ. Tụi mày có bản lĩnh thì cũng đi tìm người gom tiền đi. Thế là những người đang ồn ào phía dưới im bặt. Cuối cùng, những người ký hợp đồng góp vốn chỉ còn lại gia đình Thiết Kim Hoa, gia đình Diêu Hồng của nhà họ Ngụy Chi thứ hai là Ngụy Trung An, anh em họ Ngụy Trung Phúc và nhà họ Lô Chi trưởng là Lô Văn Hóa. Vợ chồng Mộ Như Quân cũng như anh cả nhà họ Ngụy là Ngụy Cường vợ chồng. Không ngờ số tiền 3.000 đồng nợ chỉ chưa đầy 3 ngày đã gom đủ hết. Ấy, tôi cũng chỉ là không có tiền thôi, chứ không thì tôi cũng phải góp vốn đợt đầu rồi. Còn muốn tớ cho vay một ít không? Nhà mày chắc không thiếu tiền nữa đâu nhỉ? Máy móc thì đã nhập về rồi, lô nguyên liệu đầu tiên tạm thời cũng đủ dùng rồi, nhưng tiền nguyên liệu cho lô tiếp theo thì vẫn chưa có đâu. Đội trưởng nói lần này là thật sự đã vét sạch quỹ tài chính của đội rồi. Hiện tại mảng kinh doanh vẫn chưa mở rộng, vốn lưu động chắc chắn là không ngại, nhiều thì vẫn có thể chia thêm một phần cổ phần nữa. Bạch Nặc ban đầu muốn ở phòng kinh doanh nhận việc vận chuyển và thu mua, nhưng lại bị đội trưởng và bí thư Lô Liên đẩy lên vị trí phó giám đốc nhà máy. Không có nhiệm vụ cụ thể nhưng lại có quyền tham gia các quyết định lớn. Thành công rồi, linh vật kiêm nhân viên vận chuyển, thu mua của nhà máy dệt thủy khí. Đối với việc này, Bạch Nặc thản nhiên nhận lấy khoản tiền lương cố định mỗi tháng lên đến 38 đồng. Đừng chần chừ nữa, cứ tin Tả Vệ Đông và họ đi. Kênh bán hàng chắc chắn sẽ mở ra thôi. Nhà máy dệt của chúng ta
Hiện tại có thể không kiếm được tiền lớn gì đâu, nhưng chắc chắn sẽ không lỗ đâu. Bà ngoại tôi từng nói là phụ nữ dù làm gì cũng phải giữ chặt tiền của mình. Đó mới là đường lùi đáng tin cậy nhất của bản thân. Cậu nói đúng lắm, chị em. May quá có cậu, cho tớ mượn 500 tệ đi, tớ trả góp mỗi tháng. Cầm lấy nè, từ nay về sau gọi tớ là Phú bà Nặc nhé. Cậu đúng là chị em ruột của tớ mà. Ngay sau đó, cửa phòng làm việc bị người từ bên ngoài đẩy ra. Đại đội trưởng mặt mũi đanh thép, không cảm xúc, nhìn hai đứa nhóc đáng ghét bên trong. Dường như ông ấy đã nghe thấy điều gì đó không ổn rồi. Phương Mãnh sau khi lo xong việc của đội, liền không ngừng nghỉ chạy về đại đội thủy khí. Vừa đi ngang qua, thì anh đã thấy ở cửa phòng làm việc của đội, trên khoảng đất trống có hai bóng người đang đứng tấn. Vẻ mặt cạn lời lập tức hiện rõ trên mặt. Chuyện này lại là sao đây? Hai đứa nhóc phá làng phá xóm các cô, đứng tấn cho tử tế vào, để xem đứa nào dám nhúc nhích một cái, đứa nào mà dám làm rơi bát trên đầu, tao sẽ đá đít đứa đó. Không phải nói đại đội trưởng của đại đội thất thủy này là một lão binh giải ngũ có phẩm hạnh tốt sao? Sao lại còn dùng chiêu trò thể phạt đó chứ? Lần trước tôi đến điều tra thực tế, người của đại đội thất thủy này đúng là đa số đều rất tốt mà còn vô cùng đoàn kết. Đại đội trưởng của họ Lý lịch trong sạch, là người có gốc gác đỏ, không chỉ là một lão binh giải ngũ mà còn là hậu duệ của anh hùng kháng chiến. Trong làng còn nuôi một con chiến ma đã giải ngũ từ thời kháng chiến. Phẩm chất tuyệt đối chịu được thử thách của tổ chức mà đã. Tôi đã sống sót trở về rồi, vậy thì sau này tôi sẽ không để bất kỳ ai ức hiếp con gái tôi dù chỉ một chút nữa. Nghĩ vậy, Trúc Khải toàn định đứng dậy xông tới. Chú ơi, đợi đã. Bình tĩnh chút đi, cháu thấy tình hình có vẻ không ổn. Mấy chú xem kìa, đó là Phương Mãnh, chắc anh ấy vừa mới về. Cháu đã điều tra rồi. Thằng nhóc Phương Mãnh này vừa hư vừa nghịch ngợm, đúng vậy. Nhưng thằng nhóc này từ nhỏ đã coi em gái như con ngươi mà bảo vệ. Chỉ cần nó ở đó thì không ai bắt nạt em gái nó được. Nhưng mấy chú nhìn thằng nhóc đó kìa. Anh ấy hình như đang hóng chuyện. Đúng lúc này, bỗng nhiên có tiếng hai cô gái cãi nhau. Liên quan gì đến tôi chứ? Đâu phải tôi bảo anh ta gọi đâu. Đó là tôi cảm ơn một tiếng theo bản năng thôi. Cô cũng đáp lại mà không chút do dự nào. Cái tiếng à đó, con trai tốt nghe mới trong trẻo làm sao. Đáng lẽ phải lấy la cho cô rồi. Đó không phải là phản ứng bản năng của tôi sao? Nói cho cùng thì tại cô chứ, nhận tra linh tinh gì đó. Cô có xứng đáng với người đã chịu bao vất vả nuôi cô từ nhỏ không? Bộ tôi chịu thua sao? Cô nói linh tinh, hồi nhỏ cha tôi vẫn còn trong quân đội mà. Rõ ràng là ông nội và mẹ tôi cùng với anh cả đã nuôi tôi lớn. Hơn nữa, tôi đâu có bị nuôi nấng kiểu một bãi phân một bãi nước tiểu mà lớn lên đâu. Cô mới đúng là. Tôi cũng không phải. Hồi nhỏ tôi là hai anh trai và Phương Mãnh đã đút cơm cho tôi ăn mà lớn lên. Khoan đã, sao hai cô lại cãi nhau chút vậy? Tình cảm cứ thế mà rạn nứt sao? Này, hai cô đợi đã. Tuy nhiên chẳng có tác dụng gì, thậm chí chẳng ai thèm để ý đến anh ta. Tôi cũng được anh tôi đút cơm cho ăn mà lớn lên. Anh ấy còn giặt quần áo cho tôi nữa chứ. Tôi còn đỉnh hơn nữa, anh cả tôi không chỉ giặt quần áo cho tôi, mà anh ấy còn biết nấu cơm nữa cơ. Hồi tôi và Phương Mãnh còn nhỏ, đều ăn cơm do hai anh tôi nấu. Đúng vậy. Vậy nên bếp ở nhà mới có cơ hội được sửa chữa không dưới 5 lần. Cái đó có là gì chứ? Anh trai tôi cũng biết nấu ăn. Cha tôi còn đỉnh hơn. Cha tôi không chỉ biết nấu ăn, mà ông ấy còn biết bắn nữa cơ. Bắn cực chuẩn luôn. Đúng rồi, con gái khen đúng rồi. Chú giỏi như vậy, bắn súng có gì đâu. Bố con cũng thế, bố con còn biết bắn xe tăng nữa cơ. Mỗi phát một chiếc, chú còn mạnh hơn đó con. Trong lòng con gái, chú có địa vị cao cỡ nào chứ? Đúng vậy. Con gái nói không sai một ly. Xe tăng thôi mà, chú thật sự có thể mỗi phát một chiếc. Đâu phải chú chưa bắn bao giờ, chú ơi. Có khi nào là ở thất thủy đại đội này, chú không chỉ mỗi phát một chiếc xe tăng, mà chú còn leo từng nhà góa phủ hàng xóm nữa. Cái đó tính là gì chứ? Ngày xưa bố tôi trên chiến trường nói đến phát điên. Cả phân ngựa ông ấy cũng dám ăn. Khoan đã, ai nói với chú ăn phân ngựa nhằm nhò gì? Bố tôi đòi đến phát điên, đến cả phân của mình ông ấy cũng bốc ăn đó. Ba vị, xem có vui không? Bao nhiêu năm rồi tôi không bị ai bất ngờ đột kích như vậy. Ngay cả lúc mới nhập vào tôi, kinh nghiệm còn non kém, cũng hiếm ai có thể tiếp cận tôi được. Phương Mãnh có hơi quen mắt. Là tôi đây. Chú cất súng đi đã, đây là chú tôi và em trai tôi. Chú đã thông suốt rồi sao? Nói cái gì vậy? Cái gì mà lão tử đã nghĩ thông suốt? Không phải tôi chỉ cạo râu thôi sao? Đến mức đó sao? Niu nhà tôi nói cái bộ râu đó của chú, kiếm người yêu cũng khó. Dù sao bây giờ mấy cô bé cũng không thích tìm một ông chú làm người yêu. Con còn tưởng chú đột nhiên thông suốt rồi chứ. Của nhiên vẫn là số phận sống cô độc. Đứa nào giống ông già? Lão tử rõ ràng mới ngoài 20, bằng tuổi với anh trai của chú. Khoan đã, sao tôi lại sống cô độc chứ? Khoan đã, cái gì mà sống cô độc? Ôi giời ơi!
Lại đây, Hoa Hoa, không được làm cô ấy bị thương. Hua Hua không sao đâu, đừng lo lắng, đi tìm chị đi. Ôi giời ơi, sao lại có thêm một con nữa? Lại còn là một con sói khổng lồ, không phải chứ, sói nhà ai mà to thế? Mà con hổ này hình như cũng to quá mức rồi thì phải. Khoan đã, sói và hổ nhà ai lại đi chung hội vậy? Cái này đúng không? Cái này bình thường không? Phương Mãnh gọi đối phương là lão thúc. Hơn nữa, khí thế mạnh mẽ khó che giấu cả đời của người này, cùng với vóc dáng cao lớn oai vệ, ông báo đó. Cậu con trai út mất tích suốt 17 năm của ông. Tính toán thời gian thì lúc đó, cô nhóc trong bụng Bạch Nặc vẫn còn bé tí tẹo, như hạt gạo ấy vậy mà người này. Thôi được rồi, đã đến đây rồi thì tìm được tới đây cũng coi như mấy đứa có lòng. Lại đây nào, rồi nhà họ Trúc. Ba người đàn ông to lớn ấy liền thấy rõ ràng trên một cái cây lớn cách đó 50 mét. Một bóng hình nhỏ nhắn nhanh chóng lướt xuống, chỉ vài bước đã bay tới bên Phương Mãnh. Sau đó lạnh lùng nhìn họ. Anh ơi, chúng ta không phải đến tìm em gái sao? Mày đoán xem cô gái này là ai? Mày trợn trừng đôi mắt vô dụng của mày ra mà nhìn kìa. Nhìn kỹ đi. Thảo nào thằng nhóc này học cấp 3. 3 năm rồi mà vẫn chưa tốt nghiệp. Đều có lý do cả, nhầm lẫn tuyệt đối không phải đâu. Sao cơ? Mẹ tôi là người nữ phi công cấp cao nhất của toàn bộ căn cứ không quân đấy. Nếu không phải vì bản thân có thực lực quá xuất sắc, thì với cái chiều cao đó, chắc chắn còn chẳng vào được cổng căn cứ không quân luôn. Mày nghĩ xem, ông ngoại, bà ngoại, cậu, cùng chiều cao của anh cả tôi nữa. Rõ ràng quá rồi còn gì. Về khoản chiều cao này, tôi hoàn toàn không được di truyền gen ưu tú từ nhà họ Bạch cũ và nhà họ Ngụy cũ của chúng tôi. Vậy nên có thể chứng minh hoàn toàn là do cái lão bố sinh học của tôi đã làm chậm sự phát triển chiều cao của tôi. Tôi đoán lão ta mà cao được 1m7 cũng là do tổ tiên tích đức đấy. Mày nhìn lại người này xem, cái chân còn cao hơn cả eo tôi rồi. Muốn đến lừa người ta cũng không biết điều tra trước à? Đi thôi, về nhà. Hoa Hoa Phú Quý theo sau. Ồ được, vậy chúng ta về nhà thôi. Này không phải, Phương Mãnh, Nặc Nặc vừa định đuổi theo thì nghe thấy từ dưới núi vọng lên một tiếng gọi khẽ, Tiểu Nặc, Tiểu Mãnh. Hai đứa nhóc này sao đột nhiên lại chạy vào núi? Chẳng lẽ gặp nguy hiểm rồi sao? Anh cả, anh cũng nhỏ. Nặc, bảo em trốn trong chuồng ngựa. Được rồi, cháu cứ nghe lời nó đi. Sao có thể để hai đứa nhỏ tự đi mạo hiểm được chứ? Hiểm chứ? Đừng nói nhảm nữa. Gọi hai người đến đây làm gì? Mau đi tìm người, dù thế nào cũng phải bảo vệ bọn trẻ trước. Đồ chơi đã cầm sẵn chưa? Chia nhau tìm, gặp nguy hiểm thì cứ tác động vật lý ngay. Sống chết không màng, trách nhiệm tôi gánh. Khi Ngụy Trung Bình dẫn theo một đám người lén lút đến nơi, suýt nữa thì anh ấy không nhịn được mà ấn huyệt nhân trung của mình ngay tại chỗ, tự cấp cứu khẩn cấp luôn. Chú ơi, có người ngoài đó, chú bình tĩnh chút. Không biết mấy vị đến đội sản xuất thất thủy của chúng tôi có chuyện gì không? Hai đứa nhỏ nhà tôi tuổi còn bé, nếu có gì không phải phép cũng mong ba vị bỏ qua. Thằng nhóc mày còn đừng ngớ ra đó làm gì. Tao bảo hai đứa mày lên núi rất nghèo to với chó con đi dạo cơ mà. Đã giữa trưa rồi còn không biết đường về nhà ăn cơ mà. Ba người kia là ai vậy? Có cần tìm cơ hội đi báo công an không? Không cần đâu, trong số họ có một người là công an rồi. Hai người kia là người của giới kinh doanh, không cần để ý họ. Mấy đồng chí có phải bị lạc đường ở đây không? Không bị hai đứa trẻ nhà tôi hù cho hết hồn chứ? Ấy, nhìn, cách ăn mặc của ba vị không giống người về nông thôn của bên tôi chút nào. Ở chỗ chúng tôi có nhiều nhà thích nuôi mèo to, chó lớn các kiểu, tuyệt đối là cao thủ giữ nhà trong sân. Không ngờ hôm nay lại hù dọa ba vị rồi. Xin lỗi đồng chí, chúng tôi là... Tao đã bảo hai đứa mày bình thường bớt nói chuyện với người ngoài đi là không nghe lời. Con không mau về nhà đi, thím các mày vẫn đang đợi các mày về ăn cơm đó. Nữa, còn con bé con này lại vác cái đồ chơi bắn tỉa quý báu của ông mày ra nữa rồi. Đã nói rồi đó là đồ chơi ông mày từng dùng trên chiến trường mang về mà. Không cho chúng mày tùy tiện đụng vào, vậy mà không nghe. Con không mau về trả đồ chơi lại cho ông mày đi. Tôi biết rồi, chúng tôi sẽ đưa họ xuống đây. Nói xong, Bạch Nặc cũng chẳng thèm để ý đến ba người kia nữa. Dù sao thì chú đội trưởng của cô ấy cũng sẽ đuổi họ đi thôi. Kéo Phương Mãnh vừa gọi Hoa Hoa và Phú Quý vừa chạy xuống núi. Này, đồng chí Tiếu, vẫn không biết mấy vị đây rốt cuộc là có chuyện gì mà đến chỗ chúng tôi vậy? Có phải là đang tìm ai không? Có cần chúng tôi giúp đỡ gì không? Mấy vị yên tâm, người dân quê chúng tôi nhiệt tình lắm. Có chuyện gì thì cứ nói nhé. Chư Khải Toàn lập tức im bặt, lặng lẽ dựa vào gốc cây. Con gái tôi trong lòng oán hận tôi, không muốn nhận tôi. Xin lỗi đồng chí này, chúng tôi chỉ là bị lạc gần đây, không cẩn thận đi nhầm đến đây. Giờ tính đường về lại huyện, không biết đồng chí có thể chỉ giúp đường núi nào ra thẳng được không? Ba người nhà họ Chu đi theo đường núi Ngụy Trung Bình chỉ, vòng qua thất thủy đại đội từ một phía khác, hướng về phía huyện mà đi. Chú ơi, chúng ta cứ thế bỏ đi sao? Không nhận em gái nữa à? Con bé không muốn nhận ta, nó thậm chí còn không muốn dính dáng gì đến gia đình mình nữa. Tạm thời cứ như vậy đi, là ta đã quá bốc đồng, đường đột chạy đến tìm nó.
thậm chí còn không cho nó sự chuẩn bị tâm lý nào, nhưng thấy nó sống ở đây khá tốt. Mọi người trong đội sản xuất này cũng rất tốt với nó. Thế là đủ rồi, những chuyện khác đợi ta xử lý xong rồi sẽ quay lại. Ít nhất ta cũng phải ra dáng một người cha trước đã. Ra dáng một người cha. Còn về phía Ngụy, Trung Bình mặt đơ ra, chỉ vào con vật to lớn đang nằm trên sàn cạnh bàn làm việc. Bách Tiểu Nặc, mày nói cho bố mày biết đó là cái gì? Hả? Mèo bự. Một câu mèo bự khiến Ngụy Trung Bình hoàn toàn cạn lời. Anh ta run rẩy chỉ vào con vật đang nằm trên sàn. Con hổ lớn đang giả vờ vô tội, tầm mắt anh ta lại nhìn thấy con sói vẫn luôn giả làm chó trong làng. Sau đó với vẻ mặt tang thương, anh ta đi tìm ông nội của mình rồi bỏ đi. Khi ra ngoài, anh ta còn không quên đóng cửa văn phòng lại. Hệ thống, đại đội trưởng chắc đã nhìn ra rồi nhỉ? Hệ thống, mặc dù cô trông giống Bạch Nặc hơn hệ thống, nhưng cũng có vài phần bóng dáng của Trư Khải Toàn. Hệ thống, không gặp được thì thôi, nhưng chỉ cần có người cùng lúc. Hệ thống, thấy hai người, hệ thống sẽ rất khó để không nghi ngờ Ngụy. Dù sao ông ấy cũng là một cựu binh, đã xuất ngũ rồi, điểm tinh mắt này mà không có chắc ông nội Ngụy phải cầm gậy đuổi ảnh mà gõ quá. Tôi rất thích đại đội thất thủy, cũng không nỡ rời đại đội thất thủy, nhưng tôi còn có chuyện quan trọng hơn phải làm. Tuyến cung cấp nguyên liệu thô cho nhà máy dệt tôi đã giao cho Tạ Vệ Đông rồi. Mấy chuyện khác thì chúng ta không cần lo nữa. Hai ca, em còn tưởng chúng ta có thể ở đây đón Tết với họ chứ. Thật ra thì được mà, chuyện trường học thì cũng phải đợi đến Tết mới đi đăng ký. Thôi chúng ta cứ thế đi. Mãi mới tìm được một cơ hội tốt nhất để về kinh đô. Chúc Khải Hoàn trở về bình an. Nhiệm vụ của anh ấy chắc chắn đã hoàn thành rồi. Sau đó nếu thuận lợi thì sẽ được thăng chức lên vị trí cao hơn. Hơn nữa xem ra anh ấy không định giấu chuyện kết hôn với mẹ tôi. Đã có thể đến tìm tôi thì chắc chắn sẽ không giấu giếm mối quan hệ giữa tôi và anh ấy. Như vậy sẽ thu hút sự chú ý của nhiều người hơn. Bề ngoài thì tôi có oán giận nhưng ngoại công, ngoại ba và cậu đều không có ở nhà. Không thể phản kháng trước Khải Hoàn, người cha này bị đưa về kinh đô. Sau khi trở về, dù bề ngoài tôi có quậy phá hay làm gì đi nữa thì cũng càng hợp tình hợp lý hơn. Chuyện nhà họ Trúc mất tích, con trai út 17 năm bỗng nhiên trở về. Phương Mạnh đã nhận được tin từ 7 ngày trước. Bọn họ sẽ mượn danh nghĩa này để rầm rộ trở về kinh đô, mượn danh tiếng của Trúc Khải Hoàn để thu hút sự chú ý của những người có địa vị cao kia. Từng người một đi tìm. Phiền quá, chỉ bằng lôi hết lũ sâu bọ trong bóng tối ra ngoài, như vậy mới có cơ hội tiễn từng đứa đi. Đăng xuất. Bọn họ đến dâng lễ rồi, hiện tại đang ở nhà khách gần cục công an. Tôi có hỏi qua, bọn họ đã trả tiền phòng 3 ngày rồi. Trúc Khải Hoàn chắc cũng không ngờ bản thân anh ấy chỉ là đến tìm con gái, mà bất kỳ một người qua đường nào cũng có thể là tai mắt của con gái anh ấy. Anh ấy chỉ là đi tìm con gái bên đường thôi. Thậm chí vừa nãy còn bị diễn không muốn nhận anh là người quen, khiến ba anh em nhà họ Trù ngơ ngác. Giờ đang rầu rĩ trong nhà khách. Thôi được rồi, tôi biết rồi, mai chúng ta đi làm nhé. Mấy chuyện khác thì ổn hết rồi. Chỉ là về đó vẫn phải đi học thì phiền ghê. Không sao đâu, qua Tết rồi mới nhập học mà. Với lại em đừng quên, giờ em mang quân tịch rồi, cũng đâu cần thiết phải lên lớp mỗi ngày đâu. Đoàn trưởng vẫn luôn muốn gặp em đấy. Chắc là em sẽ về quân khu với anh nhiều hơn. 10 ngày trước, Du Húc gọi điện bảo họ đi huyện một chuyến. Rồi Du Quốc Thịnh đã đưa cho Bạch Nặc giấy báo nhập học đã làm xong. Nguyên Đại học Kinh Đô, nay là khoa chế tạo máy của Đại học Công nông binh Kinh Đô. À phải rồi, mình còn phải để lại mấy bộ sách giáo khoa cho mấy đứa bọn họ nữa. Cái khổ này tuyệt đối không thể để mình tôi chịu một mình được. Thôi kệ, vui là được rồi. Tối hôm đó, Bạch Nặc liền tụ tập với mấy người bạn thân. Vì đã quyết định trở về Kinh Đô nên vẫn phải thông báo trước một tiếng thì hơn, như vậy mọi người đều có thể chuẩn bị tâm lý. Bảo bối, phú quý đừng quên nhau nhé, yên tâm đi. Hôm nào mà không có cái ăn, chị nuôi em, chị đây không thiếu tiền. Sáng nay hình như cậu cũng khoe khoang kiểu này rồi nhỉ? Về đó đồ đạc mọi người đã chuẩn bị ổn thỏa chưa? Gia đình bên đó cũng sắp xếp xong hết rồi chứ? Ở nhà thì sắp xếp đâu vào đấy cả rồi. Tiểu nha đầu đi học, tôi về lại đơn vị cũ làm việc, còn xưởng dệt bên này cũng coi như đi vào quỹ đạo rồi. Mấy đứa không cần phải suốt ngày xuống đồng làm việc đâu, trừ những lúc đi lo công việc bên ngoài. Nhớ lời anh nói, sách giáo khoa cấp 2, cấp 3 thỉnh thoảng phải ôn lại nhé. Một chút cũng không được lơ là, cơ hội vĩnh viễn chỉ đến với những người có sự chuẩn bị mà thôi. Anh cứ yên tâm, nếu ngày đó thực sự đến, tụi em sẽ không làm mất mặt anh và Nặc Nặc đâu. Đúng rồi, anh Mãnh, anh cứ yên tâm về đi. Kinh đô thì có gì to tát đâu chứ. Anh với Nặc Nặc, cứ yên tâm chờ bọn em nhé. Đến trường cố gắng đừng đánh nhau nhiều nhé. Tao nghe bố tao nói ở Kiêu Tô quan lớn đầy đường, bất cứ tấm biển nào mà vứt xuống có khi đập chúng. Vài đứa con nhà tài to mặt lớn đấy. Hai đứa đi học thôi mà, cố gắng đừng kiếm chuyện với họ, nhưng cũng đừng để bị bắt nạt vớ vẩn. Nếu không chơi thẳng mặt được thì mình chơi ám. Mày là người địa phương, khó ra tay.
Lúc đó mày cứ gửi điện báo cho tụi tao. Tụi tao nói với đội trưởng, xin nghỉ là qua liền. Mày cứ dò đường đi nước bước của đối tượng cho tụi tao là được. Chuyện úp sọt thì cứ để tụi tao lo, đúng. Đánh xong tụi tao sẽ ngồi tàu chạy về ngay trong đêm. Đảm bảo họ tìm không ra tụi tao đâu. Chuyện này tao rành lắm. Yên tâm đi, lúc đó em chắc chắn sẽ gửi điện báo cho mấy anh. Em sẽ dò đường cho mấy anh. Rồi em đi kiếm bằng chứng ngoại phạm. Mấy anh ra tay xong là chạy ngay. Đảm bảo đối phương không dám bắt nạt ai nữa đâu. Đúng rồi, cứ thế mà làm. Thật á, chuyện này sao mà không rủ tao chứ? Sao giờ mày mới tới? Mẹ tao bảo tao về nhà trước một chuyến. Mẹ tao với anh cả tao vừa mang đồ tới. Chiều nay mới mang về. Nghe nói ao cá bên cạnh tháo nước. Chia được kha khá cá. Anh cả tao đi đến chỗ quen biết từ bé. Đổi được mấy con về đấy. À phải rồi, bố tao keo kiệt như chuột ấy. Đã tính công điểm của hai đứa mày trước rồi. Nói là lúc đó sẽ chia làm 2 lần rồi lại gửi lên kịp tâu cho tụi mày nữa. Ông ấy còn bảo trên thành phố cái gì cũng cần tiền với phiếu nữa chứ. Tao thấy ông già này sợ hai đứa mình chuyển về thành phố sẽ bị đói thôi. Đừng có dắt mũi hai đứa tao nữa. Mấy anh cứ tự chia mà dùng là được, khỏi tốn tiền. Nhà em không thiếu gì đâu. Dù không có gì ăn, em cũng có thể dẫn con bé đi cướp đồ ăn của bố em. Đúng vậy, em và anh hai em cùng 2 người anh lớn nữa, mấy năm nay đều không ở Kịch Tâu. Chú Phương của em chắc là tích được kha khá tiền vào phiếu. Hai đứa em sẽ không đói, không nghèo đâu, mấy anh cứ yên tâm đi. Hai đứa mày cùng đi lấy tiền của bố mày đó hả? Đúng rồi, tiền tiết kiệm trước đây của mẹ tao và ổng vẫn luôn được bà nội tao giữ, để dành cho tao và anh cả tao lúc kết hôn. Ngoài ra, bố tao mỗi tháng đều đưa bà nội tao một ít tiền. Bà nội tao đều cất đi, để dành cho tao và anh cả tao. Số lương còn lại của bố tao, trừ việc đưa cho người phụ nữ kia một ít tiền sinh hoạt phí, thì đều do ông ấy tự giữ. Chỉ cần bà nội tao còn sống, thì không thể nào để người phụ nữ kia quản lý tiền trong nhà được. Vậy nên, số tiền còn lại trong tay bố tao chắc là không ít đâu. Nếu tao và anh cả tao không đi lấy thì chẳng phải sẽ để rẻ cho hai đứa con của người phụ nữ kia sao? Đúng vậy, nên hai đứa tao về chắc chắn không nghèo được đâu. Lương của chú Phương nhà cháu mỗi tháng cao lắm. Bạch Nặc và Phương Mạnh 2 người, cùng với các bạn nhỏ ở khu tập thể trí thức trẻ ăn một bữa thật ngon lành. Vào buổi tối, đặc biệt đến nhà đội trưởng một chuyến. Bạch Nặc đã để lại một bản vẽ máy bơm nước, một bản hướng dẫn sửa chữa máy, dệt viết tay. Sau Tết, hợp tác, ca cũng sẽ gửi máy kéo cho đại đội tiên tiến về. Thêm vào đó, có máy bơm nước kiểu mới, việc đồng áng sẽ đỡ vất vả hơn nhiều. Cộng với việc có nhà máy dệt ở Thất Thủy đại đội, cuộc sống sau này chắc sẽ tốt đẹp thôi. Chú xem cháu kia, con bé này, về thành phố sống sung sướng rồi mà, vẫn còn nghĩ đến cuộc sống của đại đội mình. Chú nói gì vậy chứ, đại đội Thất Thủy cũng là nhà cháu mà. Hiện tại cháu tuy phải về một mái nhà khác rồi, nhưng nhà này cũng không thể bỏ bê được chứ. Cái máy bơm nước này tuy nó là chế tạo đơn giản, nhưng cái máy bơm kiểu mới này lại quý giá. Ở chỗ sự đơn giản của nó không chỉ ít tốn dầu thành phẩm, mà nguyên liệu sản xuất cần cũng đơn giản, rẻ nữa. Trực tiếp giảm chi phí cho chính cỗ máy này. Cái này có thể giúp quốc gia tiết kiệm được kha khá tiền và tài nguyên vật liệu đấy. Thế nên, khi chú đi đàm phán hợp tác với nhà máy cơ khí kia, đừng để bị thiệt thòi đấy nhé. Phải nhớ là làm ăn thì phải rõ ràng, lợi ích và tiền bạc đều không thể thiếu cho đội sản xuất của mình đâu. Nếu không thì không hợp tác với họ nữa. Cứ thế cầm đồ đi đến nhà máy cơ khí ở thành phố Khai Nguyên, tìm giám đốc nhà máy họ. Được rồi, chú cứ yên tâm. Chú nói xem, tôi ra ngoài có bao giờ chịu thiệt đâu. Lúc đó tôi sẽ dẫn vệ đông đi cùng. Thằng nhóc đó lanh mồm lanh miệng lắm chú ạ. Lúc đó để anh Ngụy 2 và anh Lỗ 2 đi cùng. Hai anh hai cũng đừng ngại mất mặt. Hãy học hỏi vệ đông nhiều vào, về cách đối nhân xử thế với người thành phố. Sau này vẫn sẽ có lợi đấy. Mãnh Tử, cậu cứ yên tâm. Tôi và Văn Minh 2, người sẽ ngoan ngoãn đi theo vệ đông. Học hỏi, chỉ cần cậu ấy không ngại là được. Có cậu ấy dẫn dắt chúng tôi ra ngoài mở mang tầm mắt. Tôi và Văn Minh mừng còn không kịp nữa là đồ ngốc mới thấy mất mặt. Các anh nghĩ được như vậy là tốt rồi. Bạch Nặc lấy ra cả một bộ sách bài tập và sách giáo khoa, đặt thẳng trước mặt mấy anh chị em nhà họ Ngụy. Bạch Nặc mỉm cười nhìn họ rồi nói, được rồi, mấy chuyện khác đã nói xong, tiếp theo đây mới là quan trọng nhất đây. Mọi người thấy mấy thứ này chưa? Trời đất quỷ thần ơi, đừng hại tôi chứ. Tôi đã tốt nghiệp rồi mà, ghê quá đi. Sợ gì chứ, không nghe câu nói này sao, sống đến già, học đến già, chúng ta có người già nhất ở đây rồi mà. Em muốn ông nội Ngụy cũng học sao? Nói linh tinh gì thế? Em tha cho ông nội Ngụy đi, mấy cái này đều là dành cho em và anh Ngụy cả. Anh Ngụy 2 và hai chị dâu nữa chứ. Liên quan gì đến bọn tôi chứ? Tôi với chị dâu 2 cũng chỉ học hết cấp 2 năm nhất thôi. Làm sao mà xem được mấy quyển sách giáo khoa cấp 3 này? Đừng sợ, đây còn có cả bộ sách giáo khoa cấp 2 nữa mà. Tôi còn tìm bạn bè kiếm được một bộ đề luyện tập nữa. Mấy người có thể ôn đi ôn lại.
Ngụy Trung Bình quay đầu nhìn ông nội. Thấy cha mình cũng khẽ gật đầu. Được thôi, cứ nghe lời con bé và thằng bé đi, học hỏi nhiều vào. Sau này làm gì cũng sẽ dùng đến. Đừng có vừa mới tốt nghiệp được vài năm đã vội, trả hết những gì đã học ở trường lại cho thầy cô. Thế thì học từ đầu làm gì? Vậy là quyết định thế nhé. Sau này tối ăn cơm xong, mấy đứa sẽ cùng nhau ôn lại từ sách giáo khoa cấp 2 năm nhất. Đại Cường và Tiểu Tiện, hai cậu lo cho vợ mình đi. Đứa nào dám lời tao xử lý ngay, nghe rõ chưa? Sáng hôm sau, Bạch Nặc và Phương Mãnh liền đạp xe đi đến huyện. Đến huyện còn sớm, hai người trực tiếp đến quán ăn quốc doanh ăn sáng. Tối qua, tôi nhận được tin nhắn từ bên đoàn trưởng nói rằng cậu cứ làm thủ tục điều động công việc với cục là được rồi. Công việc được điều chuyển thẳng đến phân cục Hoa An, cục công an Kinh Đô. Chức vụ vẫn là họa sĩ đặc biệt được tuyển dụng của phòng hành chính. Sau này công việc này sẽ là thân phận của cậu ở bên ngoài. Anh ấy đã chào hỏi cả hai bên rồi. Phía Đại học Kinh Đô nơi cậu sẽ đến báo danh cũng đã được thông báo rồi. Ngoài ra, về phần ký túc xá thì đội cũng đã sắp xếp cho cậu rồi. Hiện tại, Long Quốc có một số bộ phận bí mật đã thành lập đội đặc nhiệm. Một là Bộ An ninh Quốc gia, hai là Quân khu Tổng bộ Kinh Đô. Phương Mãnh và Bạch Nặc trực thuộc Quân khu Tổng bộ Kinh Đô. Hai lãnh đạo trực tiếp duy nhất phía trên chính là sư trưởng của đơn vị mà Phương Mãnh đang công tác công khai và đoàn trưởng. Việc điều động công việc và các phòng ban đối ngoại đều do vị đoàn trưởng này phụ trách. Em cứ tưởng đội chuẩn bị để em dùng thân phận sinh viên công khai ở bên ngoài chứ. Vậy chị Anh Nam có giống em không? Cô ấy sẽ trực tiếp điều chuyển đến làm phó đội trưởng đội 2, phòng hành chính, phân cục Hoài An. An Vận sẽ được điều đến Bộ Ngoại giao. Bề ngoài là do chú của nhà họ An ra sức. Nhưng thực tế thì sao? Thực chất là do đoàn trưởng của chúng ta hậu thuẫn và nộp đơn thăng chức đã được phê duyệt. Chỉ là chú An không hề hay biết. Chú ấy thật sự nghĩ rằng mình được lãnh đạo coi trọng nên mới có cơ hội để cháu trai mình từ một huyện vùng sâu vùng xa chuyển về Kinh Đô, lại còn vào Bộ Ngoại giao. Thế nên dạo này chú ấy làm việc rất hăng say. Anh họ có biết chuyện này không? Mê mơ. Đoàn trưởng đã gọi điện riêng cho anh ấy rồi, cũng đã đề cập chuyện này rồi. An Vận đã tự thêm cho mình một nhiệm vụ phụ ngay tại chỗ. Nhiệm vụ gì? Định mưu quyền soán vị à? Ghê thật. Bạch Nặc bỗng thấy sau khi về Kinh Đô, cuộc sống của họ chắc là sẽ còn nhộn nhịp hơn lúc ở Thất Thủy đại đội. Hai người nói chuyện xong thì nhanh chóng ăn sáng xong, đứng dậy rời đi. Ban đầu muốn nghỉ việc giờ lại thành điều chuyển. Những thủ tục này chắc phải mất gần nửa buổi sáng mới xong xuôi. Trong phòng làm việc của cục trưởng công an huyện, cục trưởng Lưu cau mày, nét mặt phức tạp, lại buồn bã nhìn con gái ngồi đối diện. Con gái cưng à, con nói với bố, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Bên cục công an Kinh Đô đột nhiên điều chuyển con với con bé Nặc đi cùng thế. Con bé Nặc đi học thì bố còn hiểu được, nhưng tại sao lại nhất định phải điều chuyển cả hai đứa con đi chứ? Rốt cuộc là thằng khốn nạn nào đã để lộ tin tức của hai đứa ra ngoài? Một cục công an Kinh Đô đường đường là thế mà lại đi đào, sao lại đào đến tận cái huyện nhỏ này của chúng ta chứ? Cục trưởng Lưu, nào có phải không mong con gái có tiền đồ tốt hơn? Cục công an Kinh Đô tương lai còn tốt hơn nhiều so với huyện nhỏ này. Chỉ là nhà vợ ông bị người ta vu oan, ông nhà tức giận mà đăng xuất. Cả nhà anh vợ ông vẫn còn chịu khổ ở nông trường. Điều này khiến ông không muốn con gái mình lại xa vào trốn kinh đô quyền lực đó. Họ khó khăn lắm mới thoát khỏi vòng xoáy đến cái huyện nhỏ này để sống yên ổn. Con gái à, bên ông ngoại con cũng là bất đắc dĩ. Giờ ông cụ đã đăng xuất rồi, nhưng các cậu con vẫn còn đó. Chúng ta phải tự bảo vệ mình trước, mới có cơ hội để kéo họ ra khỏi cái nơi tồi tệ đó. Con tuyệt đối không được làm bậy đấy nhé. Bố lại nghĩ linh tinh gì thế? Lần này con đi thành phố là để phối hợp với phòng hành chính của thành phố điều tra phá án. Đã lập công, chính vì thế mà cục công an Kinh Đô mới để mắt đến con. Đúng lúc họ lại thành lập đội 2, nên con mới có cơ hội được điều chuyển tới đó. Sao lại còn dính dáng đến chuyện bên ngoại nữa vậy? Con gái của bố làm gì có cái khả năng đó mà dính vào trong đó chứ? Chính là cái thái độ của Lưu Á Nam hoàn toàn khác so với trước đây, lại khiến ông cục trưởng Lưu vốn đang nghi ngờ tin sái cổ lời con gái mình nói ngay lập tức. Con gái à, con đến đó thì cứ chuyên tâm làm việc cho tốt, đừng có lo chuyện khác. Bây giờ không phải lúc, chúng ta phải đợi cứu được chú con ra rồi tính. Ra rồi mới nói, bây giờ là lúc cứu được ai thì cứu. Biết chưa, đừng lo nhé. Bố nói câu này đến cả 100 lần rồi. Hơn nữa, bố nghĩ con gái bố có cái khả năng đó ư? Ông ngoại vốn đã không khỏe, chuyện này con biết mà. Trong nhà đột nhiên xảy ra chuyện lớn thế này, ông cụ thật sự không chịu nổi nữa. Cũng không thể trách ai khác, con hiểu hết rồi, bố yên tâm đi. Con chỉ đi làm thôi, sẽ không làm gì khác đâu. Hơn nữa, chỗ con nhận chức chỉ là một phân cục nhỏ thôi, cách xa vòng tròn quyền lực lắm, con làm được gì chứ? Cũng đúng. Đến đó rồi thì mọi chuyện cứ làm kín đáo một chút. Gia đình họ Lưu của chúng ta đều có nền tảng ở phía đông bắc này. Con có chuyện gì, nhất thời bố cũng không giúp được. Con đâu, con nhất định phải cẩn thận đấy. Thôi được rồi, bố cứ yên tâm đi ạ. Mãi đến khi có 2 tiếng bùng bùng vang lên, trái tim đang treo lơ lửng của Lưu Á Nam cuối cùng cũng nhẹ nhõm. Thôi được rồi, vậy bố cứ làm việc đi. Con đi bên hậu cần làm thủ tục tiếp theo đây. Vội gì, đâu phải sáng mai đã đi ngay. Mẹ con bảo tối nay gói bánh chèo cho con đấy. Nhớ về nhà sớm ăn cơm nhé. Con biết rồi, bố yên tâm.
Cục trưởng Lưu hơi nhíu mày, luôn cảm thấy có gì đó không đúng. Cũng phải thôi, ông ấy quá tin tưởng con đã thiếu đi vài phần cảnh giác vốn có. Thế nào rồi? Thế nào rồi? Chú Lưu đã đồng ý chưa? Yên tâm đi, đừng lo. Xong xuôi hết tôi sẽ báo lại, tao nói cho mày biết xong. Nếu hôm nay mà đổi người khác đi lừa bố tao, thì chuyện này 89 phần là hỏng bét. Ông ấy là một với 20 năm kinh nghiệm phá án đó. Chỉ có mỗi con gái ruột là mới khiến ông ấy không đề phòng thôi. Mới khiến ông ấy không đề phòng thôi. Đỉnh của chóp, chị tôi đỉnh chưa? Cách tôi với mãnh tử dạy chị đó, thấy hiệu quả lắm đúng không? Đúng, hai đứa đỉnh nhất rồi. Mà nói thật cũng không sai. 4 người lén lút tránh mặt tất cả mọi người, đi đến văn phòng của An Vận, để Lưu Cúc yên tâm hơn nữa. Phương Mãnh và An Vận, hai người họ ở văn phòng của An Vận dành cho Lưu Á Nam, đặc biệt tổ chức một buổi hướng dẫn. Kết quả thì rõ như ban ngày, họ đã thực sự thành công, khiến vị cảnh sát hình sự lão luyện đó phải đứng hình.